Phụ nữ có tâm hồn nhạy cảm thường là một cô gái tuyệt vời trong tình yêu. Tâm hồn nhạy cảm là một khía cạnh của cảm xúc con người. Người có tâm hồn nhạy cảm thường có khả năng nhìn thấy và cảm nhận tinh tế hơn người khác. Họ thường là người chu đáo và nhã nhặn trong ứng xử, thể hiện qua các tình huống hoặc các sự việc, các mối quan hệ có liên quan. Họ cũng có khả năng thấu hiểu, nhận biết được ai đó đang cần được chăm sóc hay cảm nhận được những cảm xúc của người khác một cách sâu sắc, cho nên cũng rất dễ đồng cảm, chia sẻ với những người ở xung quanh. Là người có óc sáng tạo, năng lực trình bày, diễn đạt cảm xúc tốt, thích thể hiện tình yêu và sự đam mê của mình thông qua nghệ thuật, âm nhạc, viết lách hay các hình thức sáng tạo nội dung khác. Tuy nhiên, tâm hồn nhạy cảm rất dễ bị ảnh hưởng nặng nề bởi những sự thay đổi tình cảm, những sự thay đổi môi trường sống, môi trường làm việc hoặc cảnh vật thân quen. Cho nên phụ nữ có tâm hồn nhạy cảm là người dễ bị chi phối bởi cảm xúc, dễ buồn lòng, dễ giận dỗi, dễ tổn thương. Dù bị xem là yếu đuối, nhưng thực sự tâm hồn của cô ấy rất đẹp và thánh thiện. Cô ấy luôn biết cách duy trì và vun đắp cho những mối quan hệ theo cách của riêng mình. Không chỉ là một người dễ tổn thương, dễ rơi nước mắt, phụ nữ nhạy cảm còn dễ bị quá tải nếu như phải đảm nhận một lúc quá nhiều việc, thậm chí bị lo lắng quá mức. Cô ấy cũng dễ bị ám ảnh bởi những lời chỉ trích. Nếu như người bình thường xem sự góp ý, phê bình của người khác là một điều tất yếu của cuộc sống, thì cô gái nhạy cảm lại coi đó là một nỗi đau, một sự khó chịu. Cô ấy sẽ có xu hướng ghi nhớ những câu nói đó trong lòng, buồn và suy nghĩ rất nhiều. Phụ nữ có tâm hồn nhạy cảm cũng thường dễ động lòng trắc ẩn, nhạy bén trong việc cảm nhận được nỗi buồn của người khác, có thể thấu hiểu được những điều người khác đang trải qua, biết cách an ủi, động viên bạn bè, người thân và là một người đáng tin cậy, đáng quý. Để ý sẽ thấy, phụ nữ nhạy cảm thường chỉ thích thân thiết với một hoặc hai người, bởi điều họ cần là những mối quan hệ sâu sắc và ý nghĩa, chứ không phải những hội nhóm đông người. Cô gái này cũng là người có nội tâm phong phú, có sự khác biệt và biết chủ động bảo vệ bản thân, thể hiện qua cách cô ấy cảm nhận về thế giới và những mối quan hệ ở xung quanh, cân nhắc các mối tương quan trong quá khứ, hiện tại và tương lai. Cô ấy cũng biết làm chủ vận mệnh cuộc đời mình, hướng tới lẽ sống cao đẹp, thiện lành và trở thành một người như mong muốn. Đặc biệt, ý thức chủ động bảo vệ bản thân để tránh những tổn thương và những tác động từ bên ngoài. Nếu bạn đang yêu một cô gái nhạy cảm, thì chắc sẽ có những lúc cảm thấy mệt mỏi, cảm thấy sao khó hiểu, khó chiều theo ý muốn của người ấy quá. Nhưng thật ra, cô gái có tâm hồn nhạy cảm thường rất tinh tế, tâm lý, chân thành và chung thủy, luôn biết cách yêu thương và vun đắp, giữ gìn hạnh phúc. Đôi lúc cô ấy sẽ có những biểu hiện rất buồn cười, chẳng hạn như đang cùng bạn xem một bộ phim tình cảm, hay nghe một câu chuyện không vui, hay thấy những tin tức gì đó không tốt về đàn ông như vũ phu, bội bạc, không chung tình, thì cô ấy sẽ lập tức nghi ngờ và trút giận lên bạn, y như bạn là người đàn ông xấu xa kia vậy. Bạn phải là một người biết lắng nghe, biết dỗ dành để có thể hiểu được cô ấy và biết cách xoa dịu
hóa giải những sự lo lắng, những mâu thuẫn đang giằng xé trong tâm trí cô ấy. Yêu một cô gái nhạy cảm, bạn cũng phải luôn đàng hoàng, tử tế, sống ngay thẳng, vì cô ấy rất tin những gì bạn nói. Nếu có dấu hiệu nghi ngờ, cô ấy sẽ trầm tư suy nghĩ, rồi tưởng tượng và suy diễn ra rất nhiều điều nghiêm trọng. Rồi hờn ghen, giận dỗi, làm cho mối quan hệ của cả hai đôi lúc trở nên căng thẳng, nặng nề vì những chuyện không đáng. Yêu một cô gái nhạy cảm là bạn sẽ khó có thể giấu giếm hay nói dối cô ấy bất cứ điều gì, bởi cô ấy có giác quan thứ 6. Chỉ cần thông qua một ánh mắt, một cử chỉ hay những lời nói việc làm khác thường của bạn là đã có thể khiến cho cô ấy đoán ra được tất cả. Yêu một cô gái nhạy cảm là bạn phải luôn biết để ý, quan tâm đến cô ấy, chẳng hạn như thường xuyên nhắn tin hỏi han, nhắc giữ gìn sức khỏe, động viên tinh thần cô ấy những lúc ốm đau, mệt mỏi, hay gửi những lời chúc tốt đẹp đến cô ấy vào những dịp đặc biệt. Nếu không thì cô ấy rất dễ có suy nghĩ là bạn đã quên cô ấy rồi, hay có thể là bạn đang quan tâm đến một người con gái khác. Điều đó sẽ làm cho cô ấy rất buồn, rất tủi thân và sẽ trở nên im lặng đến khó hiểu. Nhưng bởi vì cô ấy là một cô gái nhạy cảm, giàu cảm xúc, nên cô ấy luôn yêu thương và trân trọng mọi thứ thân quen ở bên mình. Và chính vì xem trọng tình cảm nên cô ấy thường thích những thứ bình dị, êm đềm, thân thuộc, gắn với nhiều kỷ niệm đẹp hơn là những thứ mới mẻ, hào nhoáng. Cô ấy cũng luôn dành cho người yêu một vị trí rất trang trọng trong tim, luôn khắc ghi những hình ảnh đong đầy yêu thương vào trong ký ức. Vậy nên, mỗi khi giận nhau, bạn nhớ đừng có vì nóng giận mà thốt ra những lời khó nghe với cô ấy đó nha. Những câu nói như vậy sẽ khiến cô ấy tổn thương, sẽ suy nghĩ, liên tưởng tới rất nhiều thứ. Cô ấy sẽ cảm thấy đau đớn và rất khó để quên đi những lời đó. Tình yêu đối với cô gái nhạy cảm luôn tuyệt đối. Cô ấy đã yêu ai thì luôn chân thành, vun vén, chăm sóc và rất chung thủy với người mình yêu. Cô ấy cũng là một người biết lắng nghe, nói năng cân nhắc, hiểu chuyện, chẳng bao giờ làm ai buồn lòng. Đặc biệt trong tình yêu, cô ấy là một người tuyệt vời, không bao giờ so sánh người yêu mình với bất kỳ người đàn ông nào khác. Sẽ luôn coi bạn là chỗ dựa tinh thần, cùng hỗ trợ, cùng nương tựa, đồng cam cộng khổ bên nhau cho đến hết cuộc đời. Ngược lại, nếu phát hiện ra bạn là một người đàn ông gian dối, tệ bạc và không chung thủy, cô ấy sẽ âm thầm, lẳng lặng rời đi. Cho nên, nếu bạn là một chàng trai vô tâm hời hợt hay có tính trăng hoa đa tình, thì khuyên bạn không nên yêu một cô gái nhạy cảm, bởi chắc chắn bạn chỉ có mang đến cho cô ấy vô vàn những tổn thương thôi. Và cuộc tình đó chắc chắn sẽ không bao giờ có được sự ấm êm, bền lâu như ý.